Gì? Nó không phải không? Bậy bạ cái gì? Rồi đây nấu ăn. Không ngờ nha. Cát như Chị gác rồi. Không phải đi đâu vậy? Hàn Quốc đó nó cũng là không có tham ha. Nó lấy lại bả đường nó lấy cũng làm gì. Sáng sớm chỗ này xuất phát khỏi khách sạn, ta đến tham quan đồi Hồng. Gia Khang đang dọc cát ở đồi Hồng phải không? Đẹp không?